Bài học số 2: hướng dẫn đăng ký tài khoản review kiếm tiền. Thì đầu tiên chúng ta sẽ vào trang vật giá.com và đăng ký một tài khoản để bắt đầu kiếm tiền. Đương nhiên thì tôi đã có tài khoản rồi, nhưng mà sẽ đăng ký một tài khoản mới để các bạn làm theo. Điền đầy đủ và đúng họ tên của bạn vào mục họ và tên. Ở đây tên tôi là Nguyễn Quang Nam. Mục mail, điền mail bạn hay dùng nhất. Số điện thoại của bạn. Mật khẩu. Xác nhận lại mật khẩu một lần nữa. Tích vào ô tôi không phải người máy và nhấn vào ô đăng ký. Sau khi bạn nhấn vào ô đăng ký thì nó sẽ hiện ra một mục là mục xác thực email. Mã xác thực vừa được gửi đến email Nguyễn Quang Nam 0959@gmail.com. Bạn vui lòng mở mail để xác thực. Bước tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ mở Gmail của chúng ta lên. Đấy, xác thực tài khoản vật giá.com. Bạn có thể nhìn thấy ở đây là mã xác thực, ở đây là của tôi là 848623. Copy lại, paste mã xác thực vào đây, xác thực email. Xin chúc mừng bạn, bạn đã đăng ký là thành viên thành công trên vật giá.com. Tài khoản bạn là được sử dụng trên các website thành viên thuộc hệ thống của vật giá là vật giá.com này, vào kim.vn này, và nhanh. Đấy. Hiện tại thì bạn đã đăng ký một tài khoản thành công trên trang vật giá.com và chúng ta có thể bắt đầu kiếm tiền. Thì bài học số 2 kết thúc ở đây. Hẹn gặp lại ở bài học số 3 là chọn sản phẩm và viết review.